Sài Gòn mưa lệ. Tác giả Kim Hoài Anh, Phật tử Huệ Phước. Đất Sài Gòn sao mình ta đứng đợi, một mình đơn côi chiếc bóng bên đường. Đám mây tan buồn, gió mây chợt ghé đến, giọt lệ hoen mi nghe quá thê lương. Lăn bánh trên đường, xe dần cuối phố, cổ quan đi không người viếng khói hương. Ngày cải táng núi sông ngài đứng đợi, mộ huyệt chôn sâu máu lệ khôn cùng. Ngày sắp tắt giữa trời nghe sấm chớp, tháng ngày qua quả bới nắm xương khô. Ôi một kiếp sống sao đời phiêu bạc, tử sanh nghe vận nước bụi trăng mờ. Tìm nhau chỉ phen này thôi cố bước, chợt đâu đây nghe thoáng những câu kinh. Đời như thế vô thường ai biết được, hồn cô liêu giọt lệ máu tim mình. Sài Gòn ơi, đổ bao nhiêu giọt lệ, xé lòng ta trang trải khắp tha nhân. Ta nằm xuống tạ ơn đời vô hạn, ở nơi xa chiếc bóng lại rất gần. Ta bất ngờ này đến bất ngờ khác, tôi xúc động đến lặng người không thể cầm lòng được. Bất chợt chạm phải mọi cảnh tang thương đầy bất nhẫn, tiếng la hốt hoảng rồi tắt liệm, tiếng lao sao rối lên ngập cả gian phòng, nhiều câu hỏi không được trả lời. Rồi căn nhà nhỏ hẹp đó trở nên yên tĩnh, tất cả không biết làm gì hơn. Thi thể được chuyển vào cổ quan tài, rồi ai đó đã khóc nghẹn. Nghiêng mình gần cổ quan tài, nuốt hết say rứt vào lòng, đôi môi thật chậm lời từ giả. Những đội khuân vác cổ quan tài ra khỏi phòng rồi dứt khoát. Tôi đứng ngoài cửa, bất chợt chiều nay mưa về sớm hơn mọi năm, ùa về xối xả trên mái hiên, lại rơi tí tách cả thành phố tắm mình trong mưa. Cơn mưa chiều dai dẳng có sự căm giận oán hờn, như đang mang đến mọi nỗi buồn ly biệt. Tôi không muốn khóc, mà sao nước mắt tôi cứ tuôn trào, đã chan hòa với dòng nước mưa chẳng biết từ đâu và từ bao giờ. Đã chia tay không bao giờ trở lại, thật chạnh lòng và nuối tiếc. Giả như Sài Gòn cơn mưa ấy nên dừng lại, một cổ quan tài, hai cổ quan tài, ba cổ quan tài và kế tiếp, không biết ngày nào chấm dứt. Lẽ nào cứ thế mà đến để giẫm nát tình yêu thương của con người trong kiếp sống nhân sinh này. Sài Gòn yêu, Sài Gòn mưa lệ, Sài Gòn ơi, hãy trở lại và mang lại ánh sáng ban mai. Nơi đó có bao nhiêu nụ cười và